Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Lazada. Hôm nay chúng ta tiếp tục với series review các cái sản phẩm trên Shopee ở cái phần điện máy. Ngày hôm nay thì mình có một cái máy có lẽ là anh em kỹ thuật sử dụng rất nhiều, đó chính là cái máy kho nhiệt. Hôm nay chúng ta thử review một cái máy kho nhiệt mình mua giá rẻ trên Shopee xem như thế nào. Rồi, và thông tin về cái sản phẩm này ở trên app thì đây chính là cái máy này. Mình mua đang là 165.000. Con này thì khi mình mua thì mình sẽ được được giảm là 15k, như vậy con này thực sự thì mua thì hết có 150 thôi anh em, tròn 150 con này. Ở đây chi tiết về máy đây. Sản phẩm này đang bán trên Shopee với giá là 175.000. Như vậy mình mua rẻ cũng được tầm 20 rồi nhé. Mua rẻ được 20. Con này thì bán được khá nhiều, một trong những 5 cái loại máy kho bán chạy nhất trên Shopee luôn. Đây này, có tem chứng nhận mua top 5 bán chạy này. Và mình thấy feedback khá là tốt, đánh dấu sao rất là nhiều. Và cái shop này tận Đông Anh, Hà Nội cơ anh ạ, 161 đánh giá mà thấy khen dùng tốt nên mình cũng mua theo số đông này ạ. Còn nói về giá thì thực sự có nhiều shop bán rẻ hơn rất là nhiều. Có 140 nghĩa mình mua cái shop uy tín một chút. Còn tất nhiên thì loại này thì không phải là loại xịn nhất. Loại xịn nhất thì cũng có loại, nhiều loại lắm. Của Bosch có, Totten cũng có, tàn 400-500 1 triệu. Máy xịn của nó có cái máy, một cái máy của Trung Quốc nó có tem nữa thì nó tầm khoảng 300. Cái máy gì ấy, mình quên rồi, hình như dưới này chắc có đấy. Mình định mua cái máy đây này, máy tan lông này, nhưng mà không đủ tiền anh ạ, 285.000 cơ. Tôi mua cái máy này thì thứ nhất là mình cân đối theo cái mục đích sử dụng của mình thì cũng không khó nhiều lắm, thỉnh thoảng sửa chữa hoặc là cần bóc cái gì ấy thì mình sẽ phải sử dụng máy kho nhiệt này. Còn anh em là đóng hàng nhiều hay là mình đi sản xuất các cái sử dụng bọc nhiều ấy, thì các bạn phải mua máy xịn hơn chút. Thông số về cái máy này ở trên app thôi nhá, còn thực tế thì mình sẽ test và review. Đây, máy này thì nó công suất là 2000W, khá khủng khiếp, và nặng là 0,8 cân, chiều dài là 256. Nó có thể làm việc từ độ từ 60 đến 600 độ C. Đó, và có kiểm soát và chỉnh luồng nhiệt độ luồng khí. Còn công dụng thì tí nữa mình sẽ giới thiệu nhé. Còn đây hình ảnh đây này. Đó, 175.000. Còn thực tế mình mua thì hết có là ở đây 165 trừ đi 15.000 là 150 nhá. Đó là thông tin ở mua từ shop là Đức HM199X này. Còn trên Shopee thì tên cũng thế luôn, tên cũng shop trùng luôn. Rồi, còn trên thực tế thì đây mình nhận về đây 165.000 từ shop. Trên này thì họ ghi khác nhé, là thiết bị cầm tay Minh Tú ở Đông Anh này, Hà Nội này, số điện thoại này. Đó, anh em cần tư vấn thì hỏi. Mua trong đợt sale mùng 6 tháng 6 lúc sáng ấy ạ. Thực ra đợt này sale mùng 6 tháng 6 nên Shopee thực sự không ngon. Mình mua không nhiều lắm trên Shopee, mình mua trên Lazada đợt này nhiều đơn hơn. Shopee mua một số cái mình đã đặt trước rồi. Rồi bây giờ rạch ra. Shop bọc túi ni lông đen rất chuyên nghiệp. Mình rất thích cái shop lọc túi ni lông đen này. Thứ nhất là nó tránh được mưa, và thứ hai nó được giữ được kín về hàng hóa anh ạ, không bị lộ. Đó. Kiểm hàng xem nào. Đóng túi ni lông rất tốt luôn anh ạ. Hộp đẹp đấy, mình thấy hộp có vẻ đẹp anh ạ. Giao nhận cũng nhanh phết. Lần này mình chọn ở bên bây giờ thì Shopee họ có chính sách vận chuyển khác anh em. Mình không chọn được đơn vị vận chuyển như ngày xưa, mà bây giờ thì Shopee họ sẽ tự chọn cái đơn vị vận chuyển cho mình. Như ngày xưa là mình chọn được giá hàng tiết kiệm mà JHN hoặc là Liên Gia Vận hay là GNT gì đấy. Nhưng bây giờ thì không chọn được, ngẫu nhiên. Ở đây mình nhận được kiện hàng từ JHN. Và JHN như là mua hàng mỗi lần mua phải chụp ảnh anh ạ. Cười phết. Mình đứng là mình người mẫu cho họ chụp. Rồi đây, hộp thì cũng hơi móc một chút, nhưng ở ngoài thì cái máy sẽ là máy Hot Air Gun 2000W. Rồi cái gì đây? New Choice cái gì anh ạ. Thông số của nó bên này. Ở đây nó cũng có khá nhiều mã. Đây là con QR88866C nhá. Có một số mã là 866ABC này. Tất cả đều là 720g. Con này thì nó hoạt động trong ngưỡng là 300 đến 600 độ C, khỏe nhất. Đó. Phân tích ở đấy. Như cũng có vẻ được đấy. Đó.
hot air gun. Mở ra xem bên trong chúng ta có gì nào. Không có túi lông nhỉ ạ. Máy đây trông cũng phải to, hộp biếc ít. Hầu như là chả có dụng cụ gì ạ. Chúng ta sẽ có một cái tờ giấy này, một tờ giấy này thôi. Trên này cũng chả ghi tên mã gì, mỗi một tờ giấy chả biết thế nào. Máy đây, máy thì cầm cũng không đến nỗi nhẹ nhẹ mà không phải là nặng lắm. Mình đã từng cầm những con máy sấy rất nặng, con máy sấy mà cầm nó như cầm máy khoan này ạ. Còn cái này thì ở cái mức vừa phải, không nặng không nhẹ. Mà tem này, hàng hóa này, tem nhá, nguyên bản này, dán vội dán vàng vào đây. Hàng này chắc hàng fake rồi anh ạ, hàng fake nhá. Tem dán này chắc chắn là phải chính hãng rồi. Nó cũng chả có một cái thông số gì trên này cả. Tí mình cũng sẽ bung cho anh em xem bên trong. Chúng ta sẽ có một cái công tắc gọi là chỉnh gió low 2 này, như đúng rồi này, low 2 này. Không phải cái gì nhỉ? Đây, đây, chả biết vặn theo chưa nào anh em. Đây bạn, vặn về đây là 2 này, vặn xuống này là low này. Nhựa thì nhìn nó khá là sần anh em ạ. Chả có tem phiếu gì, không biết bảo hành kiểu gì đây. Và chúng ta sẽ có một cái đế để treo máy này. Tại vì máy này thì dùng nó nhiệt độ nó rất cao, không thể là để được, phải có cái này để treo này. Rồi mình sẽ xem phần dây điện. Dây điện của nó thì cũng khá là cứng ấy ạ. Dây thì có vẻ cứng. Con này nó hoạt động ở ngưỡng công suất rất là cao, 2000W. Chắc là cũng khá tốn điện đấy. Trên dây cũng có, mình nhìn đây cũng có thông số này. Đó, CC, PCV gì đấy. Rồi, dây cũng được. Dây cũng... Đây chúng ta sẽ có một cái núm, mà sao hai núm treo cả. Cái núm này không biết có đặt được trong máy không. Cái này thì không đặt được máy đứng nhá. Về công tắc thì chúng ta sẽ có là hai công tắc, một công tắc 2 cấp, low này, 2 này, low, 2, tắt này. Đó, tắt, low và 2. Công tắc thì khá là rít. Rồi, về phần đầu của máy thì đây, một số máy khác thì nó cho chúng ta thêm các cái đầu để thay đổi cái kết cấu gió thổi, nhưng cái này nó chỉ có mỗi đầu khò duy nhất này thôi. Luồng gió nó sẽ đi qua đây. Đó, chất liệu khá là sần anh em. Rồi, hết rồi, không có gì tính năng nữa. Rồi, về máy kho này thì sử dụng để làm gì? Chúng ta sẽ có một số công dụng như là anh em để dán phim cách nhiệt ô tô này, hay là chúng ta dán đề can, thì đây là một cái máy hết sức cần thiết. Còn đối với anh em bán hàng thì chúng ta sẽ có một cái gọi là bọc siêu ấy. Bọc siêu để dùng máy này. Bọc siêu những cái gọi là máy nó cái bọc điện thoại ấy, nó hay có cái siêu, cái lớp ni lông bên ngoài bọc để gọi là niêm phong vào cái sản phẩm, để chứng minh rằng cái sản phẩm đó là cái sản phẩm mới, sản phẩm nguyên siêu chẳng hạn, thì người ta phải dùng cái máy này. Họ có cái túi lông họ bọc vào, dùng cái máy này để đốt. Còn đối với anh em sửa chữa thì dùng máy kho này chúng ta để tháo linh kiện sử dụng được này, rồi để tháo những cái phần nhựa, tháo gương, tháo cái phần nhựa, các cái phần tay cán, nói chung là cũng khá nhiều, để sấy các kiểu rất nhiều. Đó là công dụng của máy kho. Rồi ấn tắt đi đã nhá, để mình thử trong kho như nào. Cái máy kho này chị ạ, khi sử dụng máy kho chúng ta tránh tuyệt đối là mình cho tay thẳng vào như này nhá, bỏng tay đấy. Tại vì con này nó công suất nó rất cao. Bình thường cái máy sấy cũng vậy, chỉ nó đến 1000W là cao, 1500. Còn máy kho nó toàn 2000W, nó rất khỏe. Nên chúng ta sấy muốn test thì chúng ta để xa xa ra. Và nếu như anh em dán phim nhiệt thì anh em sẽ có một cái găng tay chịu nhiệt ở đây. Rồi mình sẽ bắt thử nhá. Cắm điện rồi. Nó nóng khá là nhanh, vẫn chịu được. Đây mình đang bật mức lâu này. Nóng khá là nhanh. Mình sẽ ở mức cao. Mức cao thì nó khá là rát anh ạ. Tất nhiên thì cái máy kho này thì chúng ta sử dụng làm máy sấy cũng được, nhưng mà không phải ai cũng, tại vì nó nhiệt độ nó cao, nó nóng rất nhanh, rất dễ hỏng tóc, mà có khi cháy mẹ đầu. Nên là tốt nhất dùng cái đó cũng được anh ạ, cũng khỏe. Mình thử cái phần này gió thế nào. Phần này mình sẽ thử nhá.
Cái phần này là chỉnh ấy. Cái này chắc là phím để cho vui thôi, nghe chả có tác dụng gì đâu, chả có tác dụng gì. Rồi đây cũng có mùi hơi khen khét anh ạ, mùi hơi khen khét, mùi nóng, có thể là cái dây may son nó bốc mùi lên anh ạ, chứ không phải mình chưa ngửi thấy cái mùi nhựa cháy ở đó. Rồi nói chung thì cũng nóng đấy anh ạ, khá là nóng, nóng phết anh ạ. Đây này các bạn nhìn xem cái giấy nó nhăn này. Ok, dùng được rồi đây. Ví dụ mình thử kho cái này, thử kho thôi, kho chơi thôi nhá, xem thế nào. Đây anh em xem này, đấy ví dụ như mình có một cái miếng ni lông, một cái màng bọc siêu ấy, mình có thể kho như này, để nó dính rất chắc luôn nhỉ. Đấy, ni lông nó không bị chảy nhá. Đấy, cái này để bọc hàng hóa thì rất là cần thiết. Nói chung là anh em làm về điện tử thì chúng ta sẽ cần cái rất là nhiều. Đó. Đấy, chỉ là một cái ni lông thôi, nó mạnh hơn máy sấy rất là nhiều nhá, máy sấy không làm được như này. Nè. Đó, đây là cách sử dụng máy kho nhiệt. Mình cũng thử luôn với Hot Air Gun dùng được nha anh em. Rồi. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay thì mình vừa review cho anh em về chiếc máy kho giá rẻ trên Shopee, Hot Air Gun, trên Hot Air Gun luôn ạ. Te tiếc cũng hộp tiếc cũng kinh á. Dùng thì bản chất là thì vẫn dùng được anh em ạ. Có độ bền thì mình cũng không biết là như thế nào, tại vì cái này thì nó cũng chỉ là hàng fake thôi. Này, lắc của nó bây giờ trơn luôn rồi anh ạ. Nói chung là đánh giá mình dùng được, nhưng mà cái chất lượng gia công của nó hoàn thiện sản phẩm tệ quá. Tem này sần rất là nhiều. Được cái dây điện thì mình cầm thì cũng thấy có vẻ chắc đấy, chưa bóc bên trong lõi đồng như nào. Lõi bên trong thì mình cũng đã bung thử cho anh em xem bên trong phụ kiện Nhật nóng quá bỏng tay anh em. Dùng xong thì cái mùi khét lẹt. Rồi, và tất cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay mình nhớ các bạn nhớ like, subscribe kênh của Tròn các video tiếp theo. Chúng ta sẽ review các sản phẩm hay ho hấp dẫn hơn khác. Ok, xin chào lại.